Mến chào toàn thể quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Ngay sau đây sẽ là những tin tức nổi bật trong tuần. Dịch tả lợn châu Phi đang diễn biến phức tạp, 44 tỉnh thành phố đã xuất hiện dịch bệnh, cần khẩn trương, quyết liệt phòng chống dịch bệnh. Tình hình dịch tả lợn châu Phi đang diễn biến vô cùng phức tạp. Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, từ đầu năm đến nay, cả nước đã xuất hiện 530 ổ dịch bệnh dịch tả lợn châu Phi, buộc tiêu hủy trên 20.000 con lợn tại 44 tỉnh, thành phố xuất hiện dịch tả lợn châu Phi. Dịch bệnh đang có chiều hướng tăng từ tháng 8 trở lại đây. Tại nhiều tỉnh, thành phố, đặc biệt là các địa phương có tổng đàn lợn lớn, ảnh hưởng tiêu cực đến ngành chăn nuôi lợn và đảm bảo nguồn cung thực phẩm. Đây là thách thức với ngành chăn nuôi từ nay đến cuối năm khi nhu cầu tiêu thụ thịt lợn tăng cao. Do đó, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện hỏa tốc ngày 16 tháng 11 năm 2023 về việc triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch bệnh dịch tả lợn châu Phi. Theo đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tập trung chỉ đạo tổ chức triển khai quyết liệt, đồng bộ, có hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch tả lợn châu Phi. Cụ thể, xử lý dứt điểm các ổ dịch, không để phát sinh ổ dịch mới, tiêu hủy lợn mắc bệnh, nghi mắc và lợn chết, hỗ trợ người chăn nuôi bị thiệt hại do dịch bệnh gây ra theo đúng quy định của pháp luật, hướng dẫn người chăn nuôi tăng cường các biện pháp tiêu độc, khử trùng, xây dựng cơ sở vùng chăn nuôi an toàn dịch bệnh, khẩn trương rà soát, tổ chức tiêm phòng vaccine, phòng các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm trên đàn lợn như lợn mồm long móng, tai xanh, đặc biệt là vaccine dịch tả lợn châu Phi cho đàn lợn thịt. Thành lập các đoàn công tác tổ chức kiểm tra, đôn đốc công tác phòng chống dịch bệnh, xây dựng các chuỗi và vùng chăn nuôi an toàn dịch bệnh, báo cáo đầy đủ, kịp thời, chính xác số liệu trên hệ thống báo cáo dịch bệnh trực tuyến, xử lý nghiêm các trường hợp giấu dịch, chậm báo cáo làm lây lan dịch bệnh. Tăng cường thông tin, tuyên truyền về tính chất nguy hiểm của dịch tả lợn châu Phi, nguy cơ tái phát, lây lan, các biện pháp phòng chống dịch bệnh và sử dụng vaccine dịch tả lợn châu Phi cho đàn lợn theo hướng dẫn của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Doanh nghiệp chăn nuôi trông chờ tháng Tết, giá lợn hơi đi xuống khiến các doanh nghiệp chăn nuôi ghi nhận kết quả kinh doanh quý 3 cũng như 9 tháng đầu năm kém tích cực. Lợi nhuận phập phù theo giá lợn hơi sau khi tăng mạnh lên mức 64 đến 65.000 đồng trên kg. Vào hồi đầu tháng 7, giá lợn hơi đã ghi nhận mức giảm xuống còn 54 đến 55.000 đồng trên kg vào cuối quý 3 năm 2023. Đến tháng 10, giá lợn hơi tiếp tục đi xuống, tại một số địa phương chỉ còn khoảng 47 đến 50.000 đồng trên kg. Giá lợn hơi đi xuống khiến phần lớn các doanh nghiệp trong ngành chăn nuôi ghi nhận kết quả kinh doanh quý 3 ảm đạm. Cộng thêm việc cắt giảm hoạt động kinh doanh thương mại nông sản theo lộ trình để tập trung nguồn lực vào hoạt động chăn nuôi khép kín. Trong quý vừa qua, Công ty Cổ phần Nông nghiệp BASF Việt Nam ghi nhận doanh thu thuần 1.219 tỷ đồng, giảm 36% so với cùng kỳ. Lãi dòng của doanh nghiệp suy giảm mạnh hơn, chỉ đạt 39 tỷ đồng, tức giảm 75% so với cùng kỳ. Lũy kế 9 tháng đầu năm nay, BASF ghi nhận 3.625 tỷ đồng doanh thu thuần, 51 tỷ đồng lợi nhuận sau thuế, lần lượt giảm 26% và 82% so với cùng kỳ. Sau khi đã lãi lớn trong quý 2 với 327 tỷ đồng, công ty tập đoàn Dabaco Việt Nam chỉ còn lãi suất xấp xỉ 12,5 tỷ đồng trong quý 3 năm 2023, giảm 94% so với cùng kỳ, trong khi doanh thu thuần giảm 24% về 2.009 tỷ đồng. Biên lợi nhuận gộp của công ty giảm từ 13,6% trong quý 3 năm 2022 xuống còn 10,4% trong quý 3 vừa qua. Do chi phí thức ăn chăn nuôi duy trì ở mức cao, bên cạnh đó năm nay Dabaco không ghi nhận một phần doanh thu và lợi nhuận từ bất động sản như cùng kỳ. Còn theo dự báo của ông Phùng Đức Tiến, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, dịp cuối năm nhu cầu thịt lợn gia cầm sẽ tăng nhưng nhiều khả năng không đột biến. Dù vậy, vấn đề đe dọa không nhỏ đến nguồn cung thịt lợn trong nước vẫn là sự bùng phát của dịch tả lợn châu Phi. Thời gian qua, giá lợn hơi giảm, trong khi dịch bệnh gia tăng khiến hộ chăn nuôi nhỏ lẻ hạn chế tái đàn. Trong khi đó, cận kề thời điểm cuối năm, thời tiết diễn biến phức tạp cũng mang lại rủi ro cho chăn nuôi. Chưa kể, người chăn nuôi còn phải cạnh tranh với lợn nhập lậu từ Campuchia, Thái Lan và nhiều quốc gia khác với giá rẻ hơn, chỉ khoảng quanh 40.000 đồng trên kg vẫn đang tràn vào Việt Nam. Lượng gia cầm tăng 5%, không lo thiếu nguồn cung dịp Tết Nguyên đán. Các địa phương và doanh nghiệp đang gấp rút chuẩn bị nguồn hàng phục vụ dịp lễ Tết cuối năm, đặc biệt là Tết Nguyên đán 2024. Dự báo nguồn hàng không khan hiếm, nhưng giá sẽ tăng nhẹ. Theo bà Lê Việt Nga, Phó vụ trưởng vụ thị trường trong nước, Bộ Công Thương,
nhằm đảm bảo đủ nguồn cung hàng hóa thiết yếu phục vụ nhu cầu mua sắm, tiêu dùng của người dân vào dịp lễ Tết cuối năm. Bộ Công Thương đã chỉ đạo tới Sở Công Thương các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đề nghị thực hiện các giải pháp đảm bảo cân đối nhu cầu, bình ổn thị trường, không để xảy ra tình trạng khan hàng, sốt giá, giá hàng hóa tăng nhẹ nhưng không sốt. Thông tin về nhu cầu tiêu thụ thịt lợn, thịt gia cầm cuối năm và Tết Nguyên đán Giáp Thìn, ông Phan Kim Đăng, Phó Cục trưởng Cục Chăn nuôi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, dự báo sẽ tăng khoảng 10 đến 15% so với các tháng khác trong năm. Cũng theo đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tổng đàn lợn và gia cầm năm nay tăng khoảng 5%. Nguồn cung các mặt hàng thịt gia súc, gia cầm cho dịp cuối năm và Tết sẽ đảm bảo không lo thiếu. Tuy nhiên, giá các mặt hàng này sẽ tăng theo quy luật hàng năm. Còn theo bà Lê Việt Nga, giá cả thực phẩm trên thị trường có thể tăng nhẹ vào dịp cuối năm, nhưng các doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn thị trường vẫn luôn cam kết giá ổn định hoặc thấp hơn thị trường khoảng 5 đến 10%. Số lượng gia cầm nhập lậu tăng cả về tần suất vận chuyển và số lượng con giống. Thời điểm này, người chăn nuôi gia cầm trong nước đang tăng đàn để chuẩn bị vào dịp cuối năm. Do vậy, nhu cầu về con giống tăng cao, khiến các đối tượng buôn lậu lợi dụng tìm mọi cách nhập lậu gia cầm giống để tiêu thụ. Lợi dụng đêm tối, ngụy trang vận chuyển từng thùng hàng gà bằng xe máy từ các xã xa xôi giống như hàng hóa thông thường là thủ đoạn mà các đối tượng đã nhập lậu hơn 20.000 gà giống vào thị trường trong nước. Nếu vận chuyển thành công, tiền lãi lên tới hơn 190 triệu đồng, lãi cao tới gần 200%, nên các đối tượng bất chấp mọi thủ đoạn để nhập lậu. Trong 3 tháng qua, lực lượng biên phòng tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện và xử phạt, thu giữ trên 200.000 con gà vịt giống nhập lậu. Hiệp hội Chăn nuôi gia cầm Việt Nam cho biết, ước tính lượng gà sống nhập tiểu ngạch nhập lậu qua biên giới lên tới 200.000 đến 250.000 tấn mỗi năm. Đây là con số không hề nhỏ, cho thấy nhiều lỗ hổng cần được giải quyết. Không chỉ thiệt hại kinh tế hàng trăm tỷ mỗi năm, sự lây lan dịch bệnh mới sẽ là hậu quả giết chết ngành chăn nuôi trong nước nếu vẫn để tình trạng này diễn ra. Các tập đoàn thực phẩm đua nhau đầu tư vào ngành công nghiệp côn trùng. Nỗ lực nhằm cắt giảm khí thải nhà kính từ thức ăn chăn nuôi đã tạo ra ngành công nghiệp chăn nuôi côn trùng, hứa hẹn sẽ tạo ra lượng protein lớn với ít khí thải hơn so với các nguồn thức ăn truyền thống. Trang trại nuôi côn trùng lớn nhất thế giới, một cơ sở công nghệ cao trải rộng trên diện tích 35.000 m² và dự kiến sản xuất 15.000 tấn protein từ ấu trùng ruồi mỗi năm, đã đi vào hoạt động từ tháng 4 tại Nestlé Pháp. Nếu mọi việc diễn ra đúng kế hoạch, vào tháng 12, một trang trại khác rộng 45.000 m² sẽ hoạt động tại khu vực Amiens của Pháp, với khả năng sản xuất hơn 100.000 tấn sâu bột hay sâu gạo mỗi năm. Cuộc đua xây dựng các trang trại côn trùng lớn nhất thế giới đang diễn ra, nỗ lực nhằm cắt giảm khí thải nhà kính từ thức ăn chăn nuôi đã tạo ra ngành công nghiệp mới, hứa hẹn sẽ tạo ra lượng protein lớn với ít khí thải nhà kính hơn so với các nguồn thức ăn truyền thống. Trong những trang trại này, các công ty nuôi hàng loạt các côn trùng như dế, sâu bột và ấu trùng ruồi trong các thùng nhựa được kiểm soát nhiệt độ giúp chúng phát triển nhanh chóng. Những ấu trùng này được nông dân ưa chuộng vì chúng ăn hầu hết mọi loại rác thải thực phẩm và có tốc độ phát triển nhanh chóng. Các công ty sẽ xử lý phân của côn trùng thành phân bón, cơ thể của chúng thành protein và dầu giàu dinh dưỡng cho vật nuôi, cá và gia súc. Tin tức vừa rồi đã khép lại bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!